Chào cô bác anh chị em và các bạn. Hôm trước Vân Khuyên chia sẻ cách muối kim chi, bắp cải thì rất đông các chị em hỏi Vân Khuyên thì có thể nào muối với lại cải thảo được không? Thì hôm nay Vân Khuyên chia sẻ kim chi, cải thảo mình muối chua mặn ngọt theo kiểu Việt, để khi nào cần ăn thịt luộc, thịt kho hoặc là các món nào mà mặn mặn đó, mình kèm cái này vô, nó như là một cái món ăn giải ngán, ngâm nhanh cấp tốc. Giò ngon muối ăn liền, để được lâu, chua mặn ngọt, ngon như là dưa kiệu, dưa hành cho ngày Tết. Nguyên liệu Vân Khuyên để trên màn hình video, cô bác anh chị em và các bạn nhìn qua để chuẩn bị. Mình có 3 kg cải thảo nè, 600g củ cà rốt, 40g tỏi, 30g gừng, ớt thì không cay, còn nếu cay thì bớt lại. Củ hành tím 200g. Nhớ là củ hành cho nhiều được, nhưng mà củ tỏi thì đừng cho nhiều quá, nó bị nhớt cái nước. Cải thảo này mình chưa có rửa, mình phải cắt ra trước. Nhớ lựa cải thảo đừng có hư, đừng có dập, nó có cái lá xanh xanh nó lại càng đẹp. Cắt từng tàu ra. Ngày Tết luôn luôn nhà mình có mấy món dưa chua hoặc là dưa cải kim chi muối này để ăn với lại thịt kho, thịt luộc, cá kho, cá chiên ngon lắm luôn á, nhất là cá chiên. Để nguyên tàu này xong rồi cái mình đi rửa xong rồi mình mới cắt ra. Rồi đi rửa sạch sẽ nè. Rửa xong cái mình để đây, mình đi bào cà rốt. Gỡ cái củ lớn lớn để chút nữa mình cắt tạo hình cho nó đẹp. Anh chị em và các bạn mua cái tỏi màu tím này nè, nó thơm lắm. Mình phải cắt cái đá riêng, rồi cái cọng để riêng. Cái cọng thì mình cắt ngắn hơn, đó là khoảng 3 cm, cho riêng qua cái thau này để riêng ra. Cái lá thì mình cắt dài hơn, rồi để riêng ra cái lá riêng. Cà rốt tỉa hoa hoặc là cắt răng cưa, dày khoảng 2,5 mm. Củ hành mình cắt dày khoảng 3 mm, dày dày. Gừng, tỏi, ớt thì mình xay ra hoặc là bằm nhuyễn. Cà rốt mình cho chung với hành. Ướp vào đây 4 muỗng canh đường, 2 muỗng canh muối. Chị em và các bạn xóc đều lên và để cho nó ra nước. Mình nấu một bình nước sôi khoảng 1,5 lít. Đây là cái cup 250 ml. Nếu không có cái cup thì chị em và các bạn lấy cái chén đông cũng được luôn. 1 cup muối, đầy vuông như vậy. Đó là khoảng 300g. Chế vô 1,5 lít nước sôi. Rồi mình quậy cho tan muối. Rồi chế 1,5 lít nước ở nhiệt độ thường. Nhớ là muối tan là mình mới cho cái nước này vô. Mình có được cái nước nóng 60 độ C cho đến 70 độ C. Sau đó mình cho vô trong cái cọng cải để mình ngâm. Mình sẽ không thấy nó ngập đâu, chút xíu nữa quay trở lại đảo nó. Nãy giờ 15 phút. Đó, mình thấy nó xẹp xuống rồi, bây giờ có nước rồi đó. 1 tiếng nữa mình quay lại nha.
Và nhớ trộn cái này luôn cho đều. Sau khi ngâm được 1 tiếng, anh chị em và các bạn thấy nó ra nước nè. Bây giờ nó xẹp lại đó, mình trộn ở trên xuống dưới, rồi sau đó mình cho cái lá vô. Lấy cái cọng lên, mình lắp cái lá xuống dưới cho nó thấm muối. Cho đến khi nào anh chị em và các bạn thấy cái lá cải nó mềm xuống đó, cũng như cái cọng nó mềm xuống luôn á, để nước từ trong cải ra, giúp cho cải không bị hăng, cũng như là để được lâu không bị hư, tức là nước ngâm không có bị đặc. Rồi để 30 phút nữa. Hồi nãy 1 tiếng, giờ 30 phút nữa. Và cũng nhớ trộn cái này luôn. Rồi xay cái này cho nhuyễn ra. Lấy tay mình vắt cho nó ráo nước, để cho ra cái rổ thiệt sạch. Chị em và các bạn lưu ý là cái rổ phải thiệt sạch nha. Tất cả mình phải làm sạch thì để nó mới không bị hư. Tức là từ dụng cụ, cái đôi đũa cho đến cái rổ, hũ thủy tinh đựng đều phải khô ráo sạch sẽ. Cho hết cái nước vào đây luôn. Chờ đúng 30 phút. Lúc này cải mềm rồi, anh chị em và các bạn cũng vớt ra, rồi để cho thiệt ráo nước. Cái tay mình hơi vắt nhẹ cho nó ráo nước nha. Cũng đừng ngâm lâu quá nó bị mặn đó. Nhưng nếu mình ngâm không đủ thời gian là cái nước trong cải nó không ra hết thì nó cũng bị hư. Xẹp xuống rồi. Rồi tiếp tục kê lên cái chén, mình để cho thiệt là ráo nước luôn. Nấu một bình nước sôi. Đây là cái cup 250ml, mình lấy 1 cup đường, tức là khoảng 1 chén đường. Đông gạt ngang khoảng 200g. 120ml nước sôi, tức là nửa chén hay là 1/2 cup. Mình quậy cho tan. Sau đó cho 1 cup giấm, tức là 250ml. Vừa cân vừa đông cho anh chị em và các bạn dễ làm. Và quậy tan. Sau khi tất cả ráo nước rồi, mình sẽ cho vào thau, trộn chung với lại cà rốt, củ hành. Nhớ xóc đều lên. Và mình cho hết cái nước vừa pha. Rồi ấn xuống, để khoảng 1 tiếng hoặc là 2 tiếng cũng được, cho thấm cái nước giấm đường. Tiếp theo mình sẽ nấu nước mắm giấm đường tỏi ớt. Nên chị em và các bạn không có cái cup thì mình lấy cái chén cũng được. Trước tiên là mình sẽ lấy nước sôi, mình cho vào đây là 2/3 cup, 180ml nước sôi đó. Tương tự là 180ml giấm. Chị em nào thích ăn chua thì mình cho luôn 200. Cái loại giấm 5%. 1/2 cup đường, khoảng 120g. Và 60ml nước mắm, tức là khoảng 1/4 cup. Nước mắm này là nước mắm nêm á, nó không có mặn, còn nếu nước mắm mặn thì anh chị em và các bạn bớt lại nha. Rồi quậy tan, sau đó mình nếm lại cái này có vị mặn, ngọt, chua. Chờ cho nó nguội mình mới cho tỏi, ớt, gừng xay nhuyễn vào đây. Mình cho tỏi, ớt. Và sau 1 tiếng anh chị em và các bạn thấy nó ra nước nè. Bây giờ mình đổ hết cái nước này ra. Mình làm như vậy thì mình để được lâu lắm. Cho qua cái rổ sạch để cái nước nó chảy ra hết. Rồi mình bỏ luôn cái nước đó để mình chế cái nước vừa pha vô đây.
Mình khuyên chia sẻ cách này, anh chị em và các bạn có thể để ở ngoài, không cần cho tủ lạnh cũng được. Nhưng mà mình cho tủ lạnh thì để ăn rất lâu. Rồi cho hết lại. Cho nước mắm, giấm đường đã nấu. Có thể cho luôn vô hũ cũng được, nhưng mà mình trộn trước. Sau khi đều rồi thì mình cho vô hũ. Bây giờ là anh chị em và các bạn có thể ăn được luôn rồi đó. Ngon quá à. Hủ keo mình trộn nước sôi rồi sau đó để khô. Hoặc là mình rửa sạch sẽ, mang phơi nắng. Thơm lắm cô bác anh chị em và các bạn ơi. Rồi đấy, cái tay mình ấn xuống. Nhớ là cái bao tay của mình cũng phải sạch. Tất cả dụng cụ mình làm là đều phải sạch. Trời, đẩy lại. Muối xong là cái hành mình đã nhìn thấy nó cái tái cái màu lên gì nè. Là đã chua rồi đó. Và mến chúc cô bác anh chị em và các bạn cùng gia đình có thêm một món kim chi theo kiểu Việt Nam, hay là dưa bắp cải muối chua mặn ngọt, giòn ngon để được lâu. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở các video kỳ tới. Đừng quên để lại bình luận bên dưới video này cho Bình Khuyên và kể cho Bình Khuyên nghe sau khi làm xong. Chúc nhà nhà ăn ngon. Ngon quá. Muối xong là nó thấm qua hôm nay một ngày là ngon luôn.